Bạn Bua, bạn có muốn bán chiếc bọ hung đó không? Bua đọc đi đọc lại tin nhắn này không biết bao nhiêu lần trong buổi tối nay và không chắc nên trả lời thế nào. Song Ngút có lẽ không biết rằng chiếc bọ hung đó không phải của cô. Cô đọc lại một lần nữa với sự ngạc nhiên trước khi bắt đầu gõ câu trả lời. Có người muốn mua à? Anh ấy trả lời lại trong vài giây, khiến Bua gần như cảm nhận được sự háo hức trong tin nhắn đó. Tôi có thể tìm được cho bạn. Đồ thật và đẹp như vậy, giá rất tốt đấy. Bạn Bua lấy nó từ đâu vậy? Từ Phinia. Thật sao? Anh ấy trả lời. Trước đây có người hỏi tôi nhưng tôi không bao giờ tìm được. Vậy à? Bua gõ nhanh trên màn hình điện thoại. Tôi không biết gì về mấy thứ này. Cô gõ trước khi nhấn nút gửi. Giá tốt không? Đi ăn cùng tôi, rồi tôi sẽ nói. Anh ấy thương lượng qua tin nhắn. Tôi đảm bảo bạn sẽ không ngờ tới đâu. Bua gần như cảm nhận được sự tự tin của anh ấy. Hoặc nếu bạn muốn bán món khác, hãy cho tôi biết. Như chiếc Habilis đó cũng thú vị, nếu bạn có thêm. Bua bắt đầu cảm thấy kỳ lạ về người này, không ngờ rằng anh ấy có nghề phụ như vậy. Ngày nay, có lẽ một nghề không đủ sống. Bua không chắc nên trả lời anh ấy thế nào nhưng trong lòng cũng muốn biết chiếc bọ hung đó có giá cao như anh ấy nói không. Tuy nhiên, nếu đồng ý mà không nói với Phinia, cô chắc chắn rằng cô ấy sẽ nổi giận. Cảm xúc của cô đối với người kia đã vượt qua mức thích từ lâu. Bua biết rõ điều đó, nhưng luôn có sự nghi ngờ ngăn cản cô. Mỗi khi muốn nói ra cảm xúc của mình, một phần trong cô luôn có sự không tin tưởng và cô nghĩ rằng điều đó là không công bằng với Phinia nếu vừa yêu vừa không tin tưởng người kia. Cô sẽ không trách nếu người kia muốn rời khỏi mối quan hệ không rõ ràng này. Dù biết rằng khi ngày đó đến, cô cũng sẽ buồn không kém. Dù cố gắng tin rằng Phinia không còn là người xấu nữa, và Finn cũng cố gắng chứng minh điều đó, nhưng chính cô không thể xóa bỏ những cảm xúc đó. Có lẽ vì mọi thứ giữa hai người thay đổi quá nhanh. Ai mà ngờ rằng một đêm, Bua lại nằm chung giường với người mà cô từng giận đến vậy. Dù biết rõ rằng Phinia không phải là người xấu, càng trải qua nhiều chuyện, cô ấy càng là người hoàn toàn trái ngược với điều đó. Phinia là một người bạn tốt, dù là bạn cùng lớp, đồng nghiệp hay thậm chí là bạn cùng giường. Là người luôn cho cô lời khuyên và giúp đỡ cô. Là người mà Bua sẵn lòng để bước vào phòng và ôm cô từ phía sau. Là người mà Bua rất vui khi được biết. Đến lúc này, nếu Phinia bước đến với con dao trong tay, Bua cũng sẽ sẵn lòng để cô ấy đâm xuyên qua trái tim mình. Chính vì những lý do này mà cô do dự khi nhận lời đi ăn với Song Ngút, dù bản thân không có tình cảm gì với anh ta. Nhưng cô lại lo lắng về cảm xúc của người đang đứng trước mặt mình lúc này. Tại sao lại cau mày nhìn điện thoại? Có chuyện gì vậy? Phinia, sau khi tắm xong, bước ra từ phòng ngủ và hỏi khi thấy Bua đang cau mày. Finn, chủ nhân của cái tên cảm nhận được sự bất thường trong giọng nói nên bước đến ngồi xuống bên cạnh cô trên chiếc ghế dài. Có chuyện gì vậy, Bua? Có người mời tôi đi ăn. Bua không chắc tại sao cô lại cảm thấy rằng nếu nhận lời đi ăn với Song Ngút mà không nói với Phinia thì đó là điều không nên làm, dù cô và Phinia chỉ là bạn cùng giường. Là Song Ngút phải không? Phinia hỏi như đã biết trước, và Bua gật đầu. Tôi đoán đúng mà. Cô nghĩ tôi nên làm gì? Phinia chỉ nhìn cô với vẻ mặt mà Bua không thể đọc được. Finn, đừng im lặng. Vậy tôi có thể nói gì đây? Giọng nói trả lời ngắn gọn khác thường trước khi đứng dậy. Cô muốn trả lời thế nào thì tùy, không cần nói với tôi. Sau đó, cô làm như định rời đi nhưng bị Bua nắm tay kéo lại ngồi xuống. Cô vẫn còn ghen à? Nhưng Bua không nhận được câu trả lời vì người kia chỉ ngồi im với vẻ mặt cao có. Nhìn tôi đi, Finn. Khi thấy Phinia không làm theo, cô đặt tay lên mặt cô ấy và nửa ép buộc quay lại. Cô muốn câu trả lời như thế nào? Ghen hay không ghen? Dù muốn ghen nhưng tôi không có quyền vì cô không cho tôi quyền đó. Giọng nói trách móc. Tôi không dám đòi hỏi vì tôi đã làm nhiều điều với cô. Vì vậy, tôi sẽ không nói gì. Tôi chưa từng thấy cô giận dỗi. Bua nói và mỉm cười nhẹ, vì bình thường cô sẽ la hét. Tôi không giận. Phinia phủ nhận. Nếu tôi muốn làm gì sau lưng cô, tôi đã làm rồi.
Buseya nói. Có phải không? Không cần sau lưng cũng làm được mà. Phinia đáp lại. Cô đang làm trước mặt tôi đấy thôi. Câu nói đó khiến người nghe bật cười. Tôi đang xin phép cô mà. Nếu tôi không cho phép, cô sẽ đi không? Đi. Vậy thì hỏi làm gì? Thật ra tôi định rủ cô đi cùng. Bua nói tiếp. Thật lòng cô nghĩ tôi là người sẽ làm điều đó sao? Cô thế nào tôi cũng không quan tâm. Người bị hỏi trả lời bình thản, nhún vai trước khi đặt ngón tay lên mu bàn tay của Bua đang đặt bên má phải của cô. Tôi thích thế này. Finn. Tôi nói thật đấy. Giọng nói chắc nịch khẳng định. Tôi biết điều này có thể khó tin hoặc thậm chí nghe có vẻ kỳ lạ khi tôi cảm thấy như vậy về cô. Cô có thể cười nhạo tôi thế nào cũng được, Bua, nhưng tôi sẽ đợi ở đây cho đến khi cô sẵn sàng quyết định. Ai sẽ cười nhạo cô? Bua vừa được tỏ tình hỏi lại. Tôi sẽ cố gắng ở trong không gian của mình và không xâm phạm không gian của cô, dù cô đặt tôi ở đâu. Cô đang để tôi lợi dụng cô đấy, Finn. Kệ đi, tôi không quan tâm. Phinia nói một cách thản nhiên. Cô có biết rằng cô đáng yêu đến mức nào không? Bua hỏi với nụ cười. Và cô có biết tôi cảm thấy may mắn thế nào khi được biết cô không? Tôi đã từng nói với cô rồi rằng từ giờ trở đi, cô sẽ không hối hận. Finn nói vừa ngồi thẳng lên một chút, dù cố gắng giữ vẻ mặt nghiêm nghị nhưng không thể không mỉm cười khi thấy Bua cười. Tôi tin cô, Finn. Có lẽ đây là dấu hiệu tốt rằng cô bắt đầu tin tưởng người kia hơn một chút. Vậy cô định thế nào về anh chàng xã hội học? Phinia hỏi tiếp với giọng điệu vui vẻ hơn lúc trước. Anh ta hỏi tôi về con bọ hung. Tôi muốn đi nói chuyện xem anh ta biết gì hay không. Vậy sao không nói từ đầu? Nếu nói, tôi sẽ thấy cô giận dỗi và đáng yêu thế này sao? Cô Bua lém lỉnh thật đấy. Đồng ý đi. Phinia nói nhanh với giọng nghiêm nghị. Vậy là cô cho phép rồi nhé. Bua hỏi lại. Vâng, Bua. Phinia trả lời với nụ cười, cảm thấy hạnh phúc không thể tả khi thấy Bua bắt đầu mở lòng hơn. Tất nhiên, những gì cô đã làm với người kia có thể không thể xóa bỏ, nhưng cô sẽ không mắc sai lầm đó nữa. Cứ ghen đi. Nữ tiến sĩ nhân chủng học vật lý nói khi bắt đầu gõ tin nhắn. Dù sao tôi cũng không thể rời xa cô được. Có lẽ đó là bản năng bảo vệ lãnh thổ của động vật có vú, không thể tránh được. Đừng có bịa. Bua cãi lại. Bản năng bảo vệ lãnh thổ là của loài đầu đàn, con người có hành vi của loài đầu đàn sao? Có thể nó ẩn trong DNA từ tổ tiên, ai mà biết được. Cô cũng biết cách tìm lý do đấy. Tôi không thể theo kịp cô. Bua nói và mỉm cười. Xin lỗi, Finn, vì tôi đã lợi dụng cô như vậy. Đừng nghĩ nhiều quá, đồ ngủ nướng. Phinia nói. Đi tắm đi rồi ngủ. Cô buồn ngủ thì cứ ngủ đi. Chủ nhà nói. Tôi còn phải ngồi sửa tài liệu nghiên cứu để thầy kiểm tra ngày mai trước khi gửi đi. Cuối cùng cũng gửi đăng báo rồi à? Phinia quay sang hỏi Bua, người gật đầu. Nhanh thật, mới tốt nghiệp được 5 tháng mà Bua đã có bài đăng báo rồi. Có thời gian thì làm, sợ quên. Nữ nhà nhân chủng học giải thích. Thực ra, tôi cũng không kỳ vọng nhiều, được thì tốt, không được cũng không sao. Thật lạ là tham vọng lúc đó biến mất hoàn toàn chỉ trong 2 năm. Tôi cũng vậy. Sau đó người nói bật cười. Không muốn nổi tiếng nữa, mệt lửa tắt. Đừng để thầy nghe thấy. Trưởng phòng thí nghiệm nói. Thầy đã cất công gửi cô đi khắp nơi để cô tiếp quản. Đừng đẩy hết cho tôi, Dr. Bua. Người nói giả vờ nghiêm nghị. Thầy giữ cô bên cạnh suốt. Cô có biết tại sao thầy thích giữ tôi bên cạnh không? Bua nhận được câu trả lời là cái lắc đầu. Vì tôi mê ngủ, Finn. Nếu thầy không thúc giục, cô nghĩ tôi có tốt nghiệp không? 5 năm, dù có kéo dài đến 8 năm cũng được, nhưng ai muốn học trò mình tốt nghiệp sau 8 năm chứ? Thầy sẽ bị trường cao học trừ điểm đánh giá mất. Phinia nghe xong tỏ vẻ không tin. Cô nói quá. Phinia nói. Như cô, 5 năm cũng tốt nghiệp, học mà ngủ cũng tốt nghiệp.
tốt nghiệp kiểu gì chứ? Bua nói đùa. Hà, Bua thở dài trước khi nằm xuống trên đùi người kia. Thật may mắn khi có cô ở đây. Cảm ơn, Finn. Cô nói khi nhắm mắt lại. Người ngồi bên cạnh vô thức vuốt tóc Bua. Cô nghĩ chuyện hộp sọ xác ướp sẽ kết thúc thế nào? Người đang nhắm mắt đột nhiên hỏi. Tôi cũng không biết. Phinia trả lời. Tôi không biết nó bắt đầu từ đâu nên không đoán được kết thúc. Tôi chờ cảnh sát gọi báo rằng đã tìm ra tên của người đàn ông vô danh đó mỗi ngày. Nữ nghiên cứu viên nói với giọng đầy lo lắng. Mỗi lần tôi đặt đất sét để tạo hình khuôn mặt anh ta, tôi chỉ cầu nguyện có gì đó cho tôi biết chuyện gì đã xảy ra với anh ta. Dù đôi khi tôi có thể không muốn biết câu trả lời. Chúng ta đang làm những gì có thể, Bua. Giọng nói nhẹ nhàng của người đang vuốt tóc cô an ủi. Tôi biết. Bua đáp lại. Nhưng nó khiến tôi không thể ngừng nghĩ làm sao loài người chúng ta đến được điểm này. Đôi khi biết quá nhiều về nguồn gốc của một thứ gì đó cũng khiến căng thẳng. Nói xong, cô bật cười châm biếm. Tôi cũng nghĩ vậy. Bua đồng ý, cuộc sống của con người thời tiền sử chỉ dựa vào những yếu tố cơ bản. Nhưng khi dân số tăng lên, cấu trúc cơ thể tốt hơn, não lớn hơn, nhiều thứ phát triển nhưng dường như tâm trí lại kém đi. May mà tôi chỉ sống tối đa không quá 100 năm, vì tôi không muốn nhìn thấy tình trạng của loài người sau này. Bi quan về cuộc sống quá. Phinia nói đùa. Cứ sống cùng nhau đã. Điều đó khiến Bua đặt tờ giấy đang đọc xuống người cô, rồi ngẩng lên nhìn người kia đang cúi xuống nhìn mình. Thật không thể tin được, Finn, ít nhất tôi cũng vui vì có cô. Nếu không, cuộc sống của tôi sẽ nhàm chán hơn nhiều. Cô có thời gian để chán à, người bận rộn như cô. Phinia nói. Cuối tuần này, tôi đưa cô đi chơi nhé. Nhưng, Bua chỉ lắc đầu từ chối. Để tôi ngủ ở nhà thôi. Cô ấy nói. Nhưng nếu cô muốn đi đâu thì cứ đi. Không đâu. Phinia cũng nói tương tự. Tôi muốn ở bên cô chỉ vậy thôi. Câu nói đơn giản đó khiến người nghe mỉm cười. Tôi đã từng nói cô dễ thương chưa, Finn? Nói rồi, nhưng nói nữa cũng được. Cô rất dễ thương, người cũng thơm. Nói xong, cô ấy nhích lên và ôm Bua. An muốn xin công thức nước hoa của cô đấy. Thật sao? Người được khen cười. Dù sao, ngày mai nhờ Dr. Finn giúp xác định nạn nhân còn lại nhé, làm ơn. Bua nói trước khi dụi mặt vào vai Phinia. Cô Bua lém lĩnh, khen xong rồi nhờ vả. Làm ơn, người dễ thương. Được thôi. Phinia nhanh chóng đồng ý khi nghe giọng nũng nịu mà không thường nghe thấy. Tôi không phải nhường cô đâu, chỉ là thương thôi. Dr. Finn luôn tốt bụng mà. Dr. Finn đã từng nói sẽ ngoan với Bua, nhớ không? Điều đó khiến Bua rời ra và nhìn thẳng vào mắt người kia. Cô làm đúng như đã hứa, Finn.